Xin chào, rất vui được gặp lại các bạn trong series hướng dẫn xây dựng nhân vật của Reverb 1999. Chúng ta đã cùng nhau trải qua một hành trình rất dài để có thể gặp nhau tại một phiên bản hoàn toàn mới của game, phiên bản 2.0 với những nhân vật thế hệ mới cùng rất nhiều sự thay đổi liên quan tới cơ chế trong game. Và để bắt đầu cho chuyến hành trình tiếp theo của Reverb 1999, hãy cùng mình gặp gỡ nhân vật đầu tiên được chào sân của phiên bản này, Mercuria. Mình là Chun Eternal. Mercuria được định hướng là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng trong đội hình, gây sát thương Mental Dam và mang hệ Spirit. Điểm đặc trưng của cô nàng đến từ hiệu ứng Cosmic Energy, mang lại nguồn gia tăng sát thương vô cùng mạnh mẽ cho đội hình. Cosmic Energy là một buff dạng Force Field cùng loại với Leadership của Lucy, với đặc trưng mang lại hiệu ứng có lợi cho đồng minh và không thể bị thanh tẩy. Mercuria có thể thu thập cộng dồn Cosmic Energy qua việc đội hình sử dụng thẻ trong trận hoặc qua kỹ năng buff của bản thân. Với mỗi thẻ kỹ năng 1 sao, 2 sao và 3 sao được sử dụng thì cô nàng nhận được 2, 3 và 4 cộng dồn Cosmic Energy tương ứng. Còn khi sử dụng kỹ năng buff, Mercuria sẽ nhận được thêm từ 4 đến 6 cộng dồn Cosmic Energy. Không chỉ vậy, khi vào trận, Mercuria cũng nhận ngay 8 cộng dồn có hiệu ứng của Insight Mode. Ta sẽ có một số phân tích về Cosmic Energy như sau. Thứ nhất, do Cosmic Energy chỉ tính các thẻ kỹ năng được phân cấp số sao, thế nên các đòn đánh theo sau sẽ không được tính là một thẻ kỹ năng. Ví dụ như của 37 hay Joe, các đòn đánh theo sau của hai nhân vật này sẽ không gia tăng cộng dồn cho cô nàng. Tuy nhiên, ta vẫn có một vài ngoại lệ khi một số đòn đánh theo sau sẽ được tính là thẻ kỹ năng và tương tác với hiệu ứng Cosmic Energy. Điển hình là đòn đánh theo sau của Lucy, August, Calabana hay từ thẻ Trainer của Jiu Nangji. Ngoài ra, có một số kỹ năng đặc biệt như thẻ Versatile của Villa, mặc dù có số sao biểu thị trên kỹ năng nhưng lại không được tính cộng dồn. Tác dụng chính của Cosmic Energy chính là với mỗi cộng dồn tích lũy được, cô nàng sẽ cung cấp cho toàn bộ đồng minh 2% đam bonus khi ở dưới Portrait 3. Ví dụ, Mercuria đang có 8 cộng dồn thì toàn bộ đội hình sẽ nhận thêm 8 nhân 2% là 16% đam bonus. Bên cạnh đó, khi bắt đầu hiệp, nếu cô nàng có từ 9 cộng dồn trở lên sẽ cho toàn bộ đồng minh thêm 30% crit dam trong một hiệp, và nếu có từ 16 cộng dồn trở lên thì hiệu ứng sẽ bổ sung thêm 20% Incantation Mind cho toàn phe ta trong 2 hiệp. Chính vì vậy, ta có thể chia lượng Cosmic Energy làm 3 mốc cộng dồn để hướng tới trong thực chiến. Mốc dưới 9 điểm, bạn chỉ nhận được buff đam bonus. Mốc từ 9 điểm tới 16 điểm, bạn sẽ nhận được cả buff đam bonus và buff sát thương bạo kích. Và mốc trên 16 điểm cũng là mốc cao nhất. Khi này, đội hình nhận được cả buff đam bonus, sát thương bạo kích và Incantation Mind. Tuy nhiên, các bạn cần lưu ý, hiệu lực của Cosmic Energy chỉ tồn tại trong 2 hiệp và các tầng cộng dồn sẽ được tính toán hiệu lực độc lập với nhau. Ví dụ như trong 3 hiệp đấu, mỗi hiệp bạn nhận 8 cộng dồn Cosmic Energy thì ở hiệp đầu tiên bạn sẽ có 8 cộng dồn, hiệp thứ hai sẽ là 16 cộng dồn. Tuy nhiên, đến hiệp thứ 3, mặc dù bạn nhận thêm 8 cộng dồn, nhưng do lượng cộng dồn ở hiệp thứ nhất đã hết hiệu lực nên lượng cộng dồn thực tế sẽ là 16 cộng dồn. Việc hiệu ứng chỉ tồn tại trong vòng 2 hiệp sẽ có ảnh hưởng khá lớn tới khả năng tận dụng buff của đội hình. Vì thế, mình sẽ nói rõ hơn ở phần sau của video. Bên cạnh đó, khi ở dưới Portrait 3, lượng cộng dồn Cosmic Energy tối đa được tính là 25 cộng dồn. Tuy nhiên, trên thực tế, lượng cộng dồn lưu trữ có thể vượt quá 25 cộng dồn. Chúng ta sẽ cùng đến với ví dụ sau đây để hiểu rõ về vấn đề này. Mercuria của mình đang có 18 cộng dồn. Vào hiệp sau, lượng cộng dồn này sẽ mất hết. Trong hiệp này, mình sẽ lấy thêm một lượng cộng dồn lớn là 20 điểm, khiến cho tổng lượng cộng dồn là 38 điểm, có nghĩa là đã vượt qua giới hạn 25 điểm. Theo đúng tính toán, vào hiệp sau, Mercuria sẽ bị trừ đi 18 cộng dồn cũ là bằng 25 trừ 18 bằng 7 cộng dồn. Thế nhưng, cơ chế đã tính theo lượng cộng dồn vượt mức, khiến cho cộng dồn ở hiệp sau bằng 38 trừ 18 là 20 điểm. Từ đó, ta có thể kết luận rằng lượng cộng dồn vượt mức được bảo toàn và con số 25 cộng dồn chỉ là giới hạn của bộ đếm, khiến cho lượng đam bonus không vượt quá 50% mà thôi. Điều này đặc biệt có ý nghĩa trong vận hành của Mercuria, khiến cho ta không cần lo lắng về việc sử dụng quá nhiều thẻ có số sao lớn để kiếm nhiều cộng dồn trong một hiệp, khiến lượng cộng dồn bị tràn ra hay không, mà lượng cộng dồn sẽ luôn được bảo toàn dù cho vượt quá giới hạn và không bị hao hụt. Và đó là những gì bạn cần biết về Cosmic Energy. Nhìn chung, đây là hiệu ứng chủ đạo của Mercuria. Có thể thấy, Cosmic Energy là nguồn cung cấp gia tăng sát thương miễn phí. Chỉ cần đội hình thi triển kỹ năng là có thể nhận về ít nhất 6% đến 8% đam bonus trong hiệp. Chưa kể đến các hiệu ứng tăng cường liên quan như sát thương bạo kích
hay Incantation Mind khiến cho cô nàng có thể duy trì ổn định lượng búp sát thương lớn cho đội hình mà không tiêu tốn quá nhiều tài nguyên. Tuy nhiên, để tối ưu được cộng dồn Cosmic Energy, ta sẽ cần chú ý tới việc sử dụng thẻ kỹ năng cũng như thời điểm dồn sát thương của đội hình. Do vậy, hầu như toàn bộ vấn đề vận hành đều sẽ liên quan tới hiệu ứng này. Kế đến, hãy cùng mình tìm hiểu về bộ kỹ năng của cô nàng. Về thẻ Ultimate của Mercuria, đây là bộ kỹ năng tấn công đa mục tiêu. Khi thi triển, cô nàng sẽ giải trừ hai hiệu ứng Start Up và Post Status ngẫu nhiên của toàn bộ phe địch, sau đó gây một lượng khá sát thương Mental Damage lên những mục tiêu đó. Nhìn chung, lượng sát thương của Ultimate ở mức khá ổn, phụ trợ tốt trong môi trường đa mục tiêu. Bên cạnh đó, cô nàng cung cấp cho toàn phe ta hiệu ứng Rank Up trong 2 hiệp. Rank Up là một hiệu ứng đặc biệt khác của cô nàng, được phân loại là Post Status. Khi nhận hiệu ứng Rank Up, số sao của thẻ kỹ năng của toàn đội hình sẽ được tính toán cộng thêm một cấp độ, nghĩa là thẻ kỹ năng cấp 1 sao sẽ được coi là thẻ 2 sao và thẻ 2 sao sẽ được coi là thẻ 3 sao. Tuy nhiên, hiệu ứng này chỉ ảnh hưởng tới số sao của thẻ, nhưng không ảnh hưởng tới chỉ số gốc của kỹ năng đó. Ví dụ như kỹ năng 1 sao được tăng lên 2 sao, nhưng lượng skill sát thương của kỹ năng và các hiệu ứng liên quan vẫn chỉ là của thẻ 1 sao mà thôi. Hơn nữa, các kỹ năng thay đổi thuộc tính khi nâng cấp, ví dụ như từ thẻ Attack lên thẻ Debuff thì các thẻ vẫn giữ nguyên thuộc tính cũ là thẻ Attack. Vì thế, các bạn chỉ cần hiểu hiệu ứng Rank Up chỉ pha kè số sao của thẻ kỹ năng mà không hề gia tăng hiệu ứng cho kỹ năng đó. Việc làm này tuy không đem lại lợi ích tăng cường sức mạnh trực tiếp cho kỹ năng của đồng đội, nhưng sẽ giúp cộng dồn Cosmic Energy được gia tăng qua việc đếm số sao của thẻ được thi triển. Do vậy, theo tính toán, việc Rank Up duy trì trong 2 hiệp giúp lượng cộng dồn Cosmic Energy được cải thiện khoảng từ 5 đến 7 điểm, tương đương khoảng 10% đến 14% đam bonus cho đội hình trong 2 hiệp. Vì lẽ đó, thẻ Ultimate mang lại giá trị gia tăng sát thương không quá ấn tượng nên các bạn không cần quá tập trung lấy Moxie cho thẻ Ultimate. Lưu ý rằng, hiệu lực của Rank Up bắt đầu tính ngay sau khi thi triển kỹ năng, nghĩa là ta chỉ có hiệp thi triển Ultimate và hiệp sau đó được hưởng hiệu ứng Rank Up. Vậy nên, hãy sử dụng Ultimate của Mercuria đầu tiên, sau đó mới sử dụng các kỹ năng khác của đồng đội để hiệu ứng Rank Up mang lại hiệu quả cao nhất cho lượng cộng dồn Cosmic Energy nhận được. Ngoài ra, như các bạn đã biết, hiệu ứng Book Song of Passion của Villa giúp gia tăng skill cho kỹ năng dựa trên số sao của thẻ được thi triển. Khi kết hợp với hiệu ứng Rank Up, kỹ năng sẽ được gia tăng số sao và hiệu ứng này tương tác với Song of Passion của Villa giúp cho lượng skill của kỹ năng được tăng lên. Thế nên, Villa là một lựa chọn tốt khi đi cùng với Mercuria trong một vài trường hợp nhất định. Kế đến, kỹ năng thứ hai là một thẻ tấn công đơn mục tiêu. Khi thi triển, Mercuria gây một lượng khá sát thương Mental Damage cho một mục tiêu chỉ định. Đồng thời, ứng với mỗi thẻ kỹ năng 2 sao hay 3 sao được thi triển trong khu vực hành động hay gọi là AP Area thì kỹ năng sẽ được gia tăng thêm skill sát thương. Khu vực hành động AP Area là khu vực lưu trữ thẻ kỹ năng chuẩn bị thi triển trong hiệp. Đặc điểm của hiệu ứng này chính là kỹ năng tính toán tất cả kỹ năng trong vùng hành động, không phân biệt thứ tự trước sau. Ví dụ như mình sử dụng kỹ năng Attack trước, sau đó là một thẻ 2 sao thì đòn đánh vẫn được gia tăng 30% skill sát thương. Hơn nữa, kỹ năng còn tính cả số sao từ hiệu ứng Rank Up của Ultimate. Ví dụ như trong một hiệp, mình thi triển kỹ năng Ultimate trước, sau đó là kỹ năng Attack và 2 thẻ 1 sao của đồng đội, thì lượng sát thương cộng thêm sẽ được tính toán sau khi Ultimate được thi triển, nghĩa là 3 thẻ sử dụng sau Ultimate được tính là kỹ năng 2 sao và đòn đánh được gia tăng 3 x 30% là 90% skill sát thương. Điều này cải thiện sức mạnh khá tốt cho kỹ năng, vậy nên mình khuyến nghị sử dụng kỹ năng này sau khi thi triển Ultimate để tận dụng hiệu ứng một cách tối ưu nhất. Bên cạnh đó, kỹ năng còn hồi phục cho đồng minh có phần trăm HP thấp nhất, một lượng tương đương 50% tấn công của Mercuria. Mặc dù hiệu ứng hồi máu có thể bạo kích và tương tác với chỉ số Healing Done, nhưng lượng hồi phục không hề cao nên hầu như không mang lại giá trị bảo kê cho đội hình mà chỉ phát huy một chút hiệu quả khi đi cùng với Cacania để kích hoạt sát thương từ Emphasis mà thôi. Còn về kỹ năng còn lại, đây là một thẻ bút đa mục tiêu. Khi thi triển, Mercuria gia tăng một lượng khá tỷ lệ bạo kích cho toàn đội hình trong vòng 2 hiệp. Đồng thời, cô nàng nhận thêm 4 đến 6 cộng dồn Cosmic Energy. Nhìn chung, kỹ năng bút khá tường minh, gia tăng trực tiếp tỷ lệ bạo kích và khoảng 8 đến 12% đam bonus cho đội hình trong 2 hiệp. Vì vậy, kỹ năng có giá trị cao và được ưu tiên sử dụng đều đặn trong chiến đấu để duy trì boost. Bên cạnh đó, kỹ năng này còn cải thiện đáng kể lượng cộng dồn Cosmic Energy, khiến cho vào hiệp tiếp theo sau khi sử dụng kỹ năng, lượng cộng dồn gần như chắc chắn hơn 9 điểm và đội hình sẽ nhận thêm 30% sát thương bạo kích. Chính vì vậy, kỹ năng boost sẽ thường được sử dụng trước những hiệp dồn sát thương của đội hình. Kế đến, hãy cùng mình phân tích với các insight của Mercuria. Insight 2 sẽ tăng thêm 5% tấn công khi vào trận. Ngoài ra, ở Insight 1,
khi vào trận đấu với mỗi đồng minh mang thuộc tính Natural Afflatus, nghĩa là thuộc tính Beast, Plant, Star hoặc Mineral, thì cô nàng nhận thêm một Moxie, tối đa 3 điểm. Nhìn chung, hiệu ứng sẽ phụ trợ phần nào việc giúp cho cô nàng tiến vào chu kỳ của mình nhanh hơn. Tuy nhiên, điều này không quá quan trọng. Vì thế, bạn hãy sắp xếp đội hình một cách linh hoạt, chứ không cần phải bó buộc đội hình vào những thuộc tính trên. Bên cạnh đó, ở Inside 3, nếu ta sử dụng nhiều hơn hoặc bằng 2 kỹ năng 3 sao của đội hình trong cùng một hiệp, thì Mercuria sẽ nhận thêm một Moxie vào cuối hiệp đó. Hiệu ứng sẽ có tác dụng khá tốt trong một vài trường hợp. Đội hình sử dụng nhiều thẻ kỹ năng có số sao lớn, khiến cho chu kỳ của Mercuria được giảm bớt và lấy được thẻ Ultimate nhanh hơn. Thế nhưng, như mình đã phân tích ở trên, Ultimate mang lại giá trị không quá cao về mặt gia tăng sức mạnh của đội hình, nên đây chỉ là một hiệu ứng phụ trợ, có thì tốt mà không có cũng không sao. Vì vậy, các bạn cũng không nên quá ép buộc phải sử dụng 2 thẻ 3 sao để lấy hiệu ứng này trong vận hành. Tổng kết lại, Mercuria là một nhân vật cung cấp gia tăng sát thương mạnh mẽ. Với việc cộng dồn Cosmic Energy gia tăng dựa trên số thẻ kỹ năng được sử dụng, thì sau mỗi hiệp, lượng đam bonus cung cấp thêm luôn được tăng cường đều đặn. Qua đó, có thể thấy Mercuria sẽ hoạt động hiệu quả hơn trong đội hình 4 người vì lượng thẻ được sử dụng trong mỗi hiệp sẽ nhiều hơn. Hơn nữa, việc lấy được 9 cộng dồn Cosmic Energy để tăng thêm chỉ số bạo kích cho đội hình là khá dễ dàng. Thế nhưng, để lấy được 16 cộng dồn giúp tăng Incantation Mind thì lại khó kích hoạt trong điều kiện thông thường, sẽ cần tới hiệu ứng từ môi trường hoặc đồng đội hay tính toán sử dụng thẻ sau khi thi triển Ultimate. Tuy nhiên, bỏ qua hiệu ứng của 16 cộng dồn thì lượng boost sát thương của Mercuria vẫn rất đáng kể. Do vậy, mình nhận định cô nàng sẽ là một hỗ trợ rất tốt. Tiếp theo, hãy cùng mình đi vào chi tiết về vận hành của Mercuria. Trước tiên, để nắm rõ được cách vận hành, ta sẽ cần phải hiểu cơ chế tính toán cộng dồn của Cosmic Energy. Như ta đã biết, Cosmic Energy được sử dụng để tăng cường 3 chỉ số, đó là Dam Bonus, sát thương bạo kích và Incantation Mind. Tuy nhiên, việc gia tăng Dam Bonus được tính toán không giống như hai chỉ số còn lại. Ví dụ như cô nàng đang có 2 cộng dồn Cosmic Energy thì sau khi đồng minh tấn công, đòn tấn công đó được tăng ngay 4% Dam Bonus, sau đó mới gia tăng thêm cộng dồn Cosmic Energy. Thế nên, Dam Bonus được tăng cường dựa trên lượng Cosmic Energy hiện có trên người Mercuria. Tuy nhiên, lượng sát thương bạo kích và Incantation Mind tăng thêm lại dựa trên số cộng dồn Cosmic Energy sau khi được tổng kết ở đầu hiệp, chứ không phải lượng cộng dồn hiện có. Vào đầu hiệp, hệ thống sẽ trừ đi lượng cộng dồn cũ đã hết hiệu lực trước, sau đó mới xét xem còn bao nhiêu cộng dồn tất cả để boost sát thương bạo kích và Incantation Mind. Vì lẽ đó, việc kích hoạt hai hiệu ứng này sẽ khó khăn hơn so với việc tăng thêm Dam Bonus. Mình sẽ đưa ra một ví dụ giả định để các bạn có thể hiểu rõ hơn vấn đề này. Ví dụ như trong hiệp đầu tiên, bạn sử dụng một thẻ buff và 3 thẻ 1 sao khác, lượng cộng dồn nhận được là 12 điểm. Ở hiệp tiếp theo, sử dụng 4 thẻ 1 sao sẽ cho 8 điểm cộng dồn và cộng thêm 12 điểm ở hiệp trước. Do cộng dồn có hiệu lực 2 hiệp nên ta sẽ có ngay 20 điểm cộng dồn. Và ở hiệp thứ 3, không may là bạn chỉ sử dụng 3 thẻ 1 sao nên lượng cộng dồn nhận được chỉ là 6 điểm. Lúc này, 12 điểm ở hiệp đầu tiên đã hết hiệu lực, chỉ còn 8 điểm ở hiệp thứ 2 nên số cộng dồn nhận được là 14 điểm. Đến hiệp thứ 4, lại quay lại chu kỳ sử dụng một thẻ buff và 3 thẻ 1 sao sẽ cho 12 cộng dồn và cộng thêm 6 điểm ở hiệp trước nên tổng lượng cộng dồn là 18 điểm. Chu kỳ giả định cứ xoay vòng và bạn sẽ nhận được lượng cộng dồn qua mỗi hiệp như trên hình. Có vẻ như lượng cộng dồn nhận được là khá nhiều, thế nhưng đây chỉ là số cộng dồn theo thời gian thực tính cho chỉ số Dam Bonus. Bạn không thể lấy lượng cộng dồn này để kết luận cho việc gia tăng bão kích và Incantation Mind, mà hai chỉ số sẽ được tính toán khi bắt đầu hiệp. Trở lại với chu kỳ giả định, lượng cộng dồn khi vào hiệp đầu tiên tất nhiên là 0 điểm do mới bắt đầu trận đấu. Ở đầu hiệp thứ 2, ta sẽ có 12 điểm do lượng cộng dồn ở hiệp đầu tiên vẫn còn hiệu lực và được gia tăng chỉ số bạo kích do nhiều hơn 9 cộng dồn. Và ở hiệp thứ 3, ta chỉ còn 8 điểm khi vào hiệp do lượng cộng dồn 12 điểm ở hiệp đầu tiên đã hết hiệu lực và đội hình chưa sử dụng thẻ kỹ năng nên chưa thể nhận được 6 điểm nữa. Do vậy, đội hình không nhận được búp nào cả do lượng cộng dồn nhỏ hơn 9 điểm. Chu kỳ cứ thế xoay vòng khiến cho ta nhận ra lượng cộng dồn để xét hiệu ứng gia tăng bạo kích và Incantation Mind không giống với lượng cộng dồn để xét hiệu ứng tăng cường Dam Bonus. Từ đó, ta có thể kết luận một số điểm như sau. Khi nhìn vào bảng, ta thấy lượng cộng dồn để xét hiệu ứng gia tăng bạo kích và Incantation Mind bằng với số cộng dồn mà ta lấy được ở hiệp trước. Có nghĩa là nếu bạn muốn có 9 cộng dồn để tăng cường bạo kích thì hiệp trước đó bạn phải lấy được 9 cộng dồn Cosmic Energy trong cùng một hiệp. Hay nếu bạn muốn có 16 cộng dồn thì hiệp trước đó bạn cũng phải lấy được 16 cộng dồn trong một hiệp. Điều này ảnh hưởng tới vấn đề vận hành
đó là nếu bạn muốn dồn sát thương hiệu quả thì bạn phải chuẩn bị đủ số cộng dồn trước đó một hiệp, sau đó mới đến hiệp dồn sát thương của đội hình. Do vậy, việc ghi nhớ và tính toán số cộng dồn mà ta có thể nhận được trong một hiệp là khá cần thiết. Sẽ có hai mốc điểm ta cần tính toán, đó là lấy được 9 cộng dồn hoặc 16 cộng dồn trong cùng một hiệp. Để lấy được 9 cộng dồn trong đội hình 4 người thì điều kiện kích hoạt khá dễ dàng, ta chỉ cần sử dụng kỹ năng búp của Mercuria hoặc một kỹ năng 2 sao là có thể kích hoạt được gia tăng bạo kích ở hiệp sau. Tuy nhiên, để kích hoạt 16 cộng dồn thì khá là khó khăn. Trong đội hình 4 người, nếu chỉ sử dụng kỹ năng búp 1 sao thì ta cần thêm ít nhất 2 kỹ năng 2 sao và một kỹ năng 3 sao khác để kích hoạt 16 cộng dồn. Nếu sử dụng kỹ năng búp 2 sao thì ta cần ít nhất 2 kỹ năng 2 sao hoặc một kỹ năng 3 sao khác. Các bạn có thể tham khảo các bộ thẻ để lấy được 16 cộng dồn như trên hình. Qua đó, ta có thể kết luận rằng búp gia tăng sát thương bạo kích có thể được kích hoạt khá thường xuyên, còn búp gia tăng Incantation Mind chỉ nên kích hoạt sau khi sử dụng Ultimate để giảm bớt điều kiện đạt được búp này. Vậy nên, ta sẽ tiến tới chu kỳ vận hành tổng quan như sau. Với hiệp đầu tiên được tính sau khi sử dụng Ultimate, trong hiệp này, sau khi sử dụng Ultimate thì ta sẽ sử dụng các búp phụ trợ khác của đồng đội để tăng cường hiệu ứng và sử dụng thêm thẻ Attack để phụ trợ sát thương cũng như hồi Moshi. Ở hiệp thứ hai, sử dụng kỹ năng búp và số sát thương của đội hình. Ở hiệp này, ta sẽ nhận thêm lượng gia tăng cho chỉ số sát thương bạo kích. Và đến hiệp thứ ba, tiếp tục là hiệp dồn sát thương, do ta sẽ nhận thêm cả hiệu ứng tăng cường sát thương bạo kích và Incantation Mind. Vì thế, đây là hiệp dồn sát thương chủ đạo. Ở các hiệp sau, sử dụng đều đặn thẻ búp của Mercuria mỗi 2 hiệp để duy trì hiệu ứng và sau khoảng 5 đến 6 hiệp thì cô nàng có thể hoàn thành chu kỳ. Nhìn chung, vấn đề vận hành quan trọng nhất của Mercuria nằm ở thời điểm dồn sát thương của đội hình. Thông thường, hiệp dồn sát thương sẽ ở sau hiệp sử dụng kỹ năng búp. Về đội hình dành cho Mercuria, vì là một nhân vật hỗ trợ sát thương mạnh mẽ và linh hoạt, nên cô nàng hoàn toàn có thể ghép cặp với đội hình bất kỳ cần tới lượng gia tăng đam bonus và chỉ số bạo kích. Thế nhưng, một số chủ được gây sát thương tốt qua kỹ năng thường sẽ là những nhân vật tận dụng hiệu ứng gia tăng Incantation Mind hiệu quả từ cô nàng, điển hình như Junangji, Winsong, Lucy hay Anjonala. Ngoài ra, cô nàng có thể kết hợp với những nhân vật có khả năng gia tăng số sao của thẻ kỹ năng, ví dụ như Lucy, Marcus hay Arcus. Anali cũng là một lựa chọn khả dụng để hỗ trợ trong đội hình 4 người. Bên cạnh đó, việc lựa chọn hỗ trợ bảo kê sẽ phụ thuộc vào chủ lực trong đội hình, nên các bạn có thể tùy chọn nhân vật cho vị trí này. Một vài nhân vật đem lại hiệu quả cao sẽ là Kakania, Villa hay Lopera, còn Tunferi sẽ là một lựa chọn thay thế khá tốt. Kế đến, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về việc build chỉ số cho cô nàng. Vì Mercuria là một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng và sát thương, nên những chỉ số liên quan tới việc tăng cường sát thương đầu ra đều có thể tận dụng, điển hình như các chỉ số tấn công, đam bonus, chỉ số bạo kích, penetration rate, Incantation Mind, Ultimate Mind và các hiệu ứng giảm phòng thủ đều gia tăng sức mạnh hiệu quả. Ngoài ra, lượng sát thương từ kỹ năng thường nhỉnh hơn một chút so với Ultimate khi cô nàng ở Pocket không, nên chỉ số Incantation Mind sẽ ưu tiên so với Ultimate Mind. Tuy nhiên, lượng cách biệt về hiệu quả của hai chỉ số này không quá đáng kể. Còn từ Pocket 1 trở đi, cô nàng sẽ sử dụng Ultimate với tần suất cao hơn, nên chỉ số Ultimate Mind sẽ ưu tiên hơn Incantation Mind. Về Resonance, các bạn có thể tham khảo phương án lắp như trên hình. Phương án gia tăng một lượng khá chỉ số bạo kích để giúp các đòn đánh nổ bạo kích ổn định. Còn về phương án Pattern, ta có thể chọn một trong hai phương án sau. Genuine Unity gia tăng chỉ số Incantation Mind và tăng cường bạo kích, có thể sử dụng khi bạn ở Portrait không. Còn Elucidation tăng cường chỉ số Ultimate Mind là phương án hợp lý từ Portrait 1 trở đi. Ngoài ra, Hyperphrenia là phương án tăng cường thêm chỉ số bạo kích và một chút chống chịu nếu như bạn cảm thấy Mercuria chưa có khả năng duy trì đủ tốt. Cả 3 phương án đều hiệu quả hơn phương án gốc ban đầu. Thế nhưng nếu bạn không có nhiều tài nguyên để đầu tư thì hoàn toàn có thể sử dụng phương án gốc với độ hiệu quả không chênh lệch quá nhiều mà có thể tiết kiệm tài nguyên. Còn về skill của cô nàng thì không thể không kể đến chấn 6 sao mới được miễn phí trong event của phiên bản Starlight Wellspring. Skill có lượng attack ở mức cao cùng nội tại gia tăng tỷ lệ bạo kích khi ở trong hai trạng thái Start Up và Fulfill. Bên cạnh đó, Ultimate Mind và Incantation Mind cũng được gia tăng một lượng khá khi cô nàng sử dụng kỹ năng búp, nên Starlight Wellspring là một sự lựa chọn ổn định nhất dành cho Mercuria. Tuy nhiên, nếu bạn không thể sở hữu trấn thì Balance Bliss là một lựa chọn thay thế tốt. Skill có lượng attack và dòng phụ giống với Starlight Wellspring, cùng nội tại gia tăng một lượng lớn chỉ số đam bonus với điều kiện kích hoạt không quá khó khăn. Do vậy, skill này sẽ cho ra độ ra sát thương lớn hơn so với trấn. Tuy nhiên, lượng tỷ lệ bạo kích sẽ bị suy giảm, nên nhìn chung, lượng sát thương sẽ gần tương đương với Starlight Wellspring. Vì vậy, bạn hoàn toàn có thể sử dụng Balance Bliss nếu muốn tiết kiệm tài nguyên
Bên cạnh đó, Blasphemer of Night hay Long Nighthawk là những lựa chọn khả dụng khác. Tuy nhiên, thì những skill này cần điều kiện kích hoạt ổn định nội tại nên tùy từng trường hợp mới có thể phát huy sức mạnh. Còn về lựa chọn skill 5 sao thì các bạn có thể sử dụng His Tail hoặc In the Shadow. Hai skill mang lại hiệu quả ở mức khá, phù hợp khi bạn là người chơi mới hoặc chưa có nhiều tài nguyên để nâng cấp những skill cao cấp hơn. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả của các skill như trên hình. Cuối cùng, hãy cùng tìm hiểu về Portrait của Mercuria. Ở Portrait 1, cô nàng được giảm điều kiện để nhận Bossy từ Inside 3 xuống còn 2 kỹ năng 2 sao trong một hiệp. Nhìn chung, Portrait 1 sẽ giúp cho Mercuria dễ dàng nhận thêm Bossy hơn và rút ngắn chu kỳ Ultimate, từ đó có thể giúp gia tăng cộng dồn Cosmic Energy. Tuy nhiên, trên thực tế, như mình đã phân tích ở trên, thì Ultimate đem lại hiệu quả không quá đáng kể trong việc gia tăng sát thương cho đội hình. Theo tính toán, Portrait 1 sẽ giúp Mercuria có thêm một lần Ultimate sau mỗi 2 chu kỳ, tức là khoảng 10 hiệp sẽ lãi một lần sử dụng Ultimate, với lượng sát thương cung cấp thêm là khoảng 14% đam bonus và 2 hiệp gia tăng khoảng 20% Incantation Mine. Có nghĩa là lượng sát thương trung bình mỗi hiệp mà Portrait 1 cung cấp là khoảng 1,4% đam bonus, 4% Incantation Mine và cải thiện một chút hiệu ứng kích hoạt gia tăng sát thương bạo kích. Vì lẽ đó, lượng gia tăng sát thương thực tế của Portrait 1 không quá cao. Tuy nhiên, Portrait 1 có thể cải thiện đáng kể vận hành, giúp người chơi có thể dễ dàng hơn trong việc đặt điều kiện của cộng dồn Cosmic Energy, bởi vì tính toán cũng chỉ mang tính chất tham khảo và lượng cộng dồn còn phụ thuộc khá nhiều vào may mắn trong việc sắp xếp thẻ bài. B1 có thể giúp ổn định tốt hơn chỉ số may mắn khi thực chiến, khiến cho con nàng bớt phụ thuộc vào các yếu tố ngoại cảnh. Vì lẽ đó, nói Portrait 1 giúp Mercuria linh hoạt trong việc kết hợp đội hình hơn cũng không sai. Vậy nên, mình đánh giá Portrait 1 là một bốc Portrait ở mức khá. Còn ở Portrait 2, Mercuria được gia tăng trực tiếp lượng sát thương bạo kích và Incantation Mine từ hiệu ứng kích hoạt cộng dồn Cosmic Energy. Vì lẽ đó, Portrait 2 mang lại hiệu quả gia tăng sát thương tốt, nên đây là một bốc Portrait có giá trị cao. Còn Portrait 3 gia tăng giới hạn cho cộng dồn Cosmic Energy lên 30 điểm, đồng thời lượng đam bonus nhận được qua cộng dồn tăng lên 2,5%. Nhìn chung, đam bonus chỉ tăng thêm 0,5% ứng với mỗi cộng dồn nên hiệu quả gia tăng sát thương không quá tốt. Hơn nữa, việc gia tăng giới hạn cho cộng dồn Cosmic Energy không đem lại hiệu quả, bởi trong các trường hợp thông thường, cô nàng khó có thể đạt tới con số giới hạn này. Thế nhưng, nếu có nguồn gia tăng cộng dồn khác ở ngoài môi trường, thì Portrait 3 có thể đem lại hiệu quả tốt hơn một chút. Do vậy, nhìn chung thì Portrait 3 đem lại giá trị không cao. Còn ở Portrait 4, cô nàng được gia tăng thêm skill sát thương cho Ultimate, đồng thời hiệu ứng rank up được thêm một hiệp hiệu lực. Mặc dù lượng gia tăng sát thương cho Ultimate không đem lại giá trị đáng kể, nhưng việc thêm một hiệp hiệu lực của rank up đem lại hiệu quả vô cùng cao. Lúc này, hiệu ứng của Portrait 1 gia tăng tần suất cho Ultimate và hiệu ứng của Portrait 3 gia tăng giới hạn cộng dồn sẽ được tận dụng triệt để, từ đó dẫn đến việc cô nàng luôn có lượng cộng dồn Cosmic Energy ở ngưỡng cao và luôn kích hoạt được hai hiệu ứng gia tăng sát thương của Inside 3. Chính vì thế, mình đánh giá Portrait 4 đem lại giá trị tốt. Cuối cùng, về Portrait 5 thì đây là một buff Portrait vô cùng mạnh mẽ. Portrait tăng thêm một hiệp hiệu lực của Cosmic Energy, đồng thời gia tăng lượng đam bonus ứng với mỗi cộng dồn lên 3%. Điều này dẫn đến việc Mercuria có thể luôn trong trạng thái có 30 điểm cộng dồn, tương đương với việc hiệu ứng được khuếch đại hết cỡ, lên tới 90% đam bonus được boost ổn định mỗi hiệp. Vậy nên, nếu các bạn đầu tư mạnh tay cho Mercuria thì đây là một trong những buff Portrait cuối giá trị cao mà các bạn có thể hướng tới. Các bạn có thể tham khảo về hiệu quả của các buff Portrait như trên hình. Tổng kết lại, Mercuria là một nhân vật hỗ trợ mạnh mẽ và đa dụng. Mặc dù cộng dồn Cosmic Energy khá khó để tối ưu trong các trường hợp thông thường, thế nhưng lượng hiệu ứng khi không được tối ưu vẫn đem lại hiệu quả cao. Hơn nữa, một khi đã hiểu về cách vận hành cô nàng, thì Mercuria có thể mang lại giá trị gia tăng sát thương vô cùng tốt trong chiến đấu. Vì lẽ đó, các bạn có thể hướng tới việc lấy Mercuria để giúp tăng cường sức mạnh cho tài khoản. Dù chỉ ở Portrait không, thì cô nàng cũng sẽ giúp cải thiện đội hình một cách đáng kể. Trên đây là các kiến thức dựa trên kinh nghiệm mà mình muốn chia sẻ với các bạn trong quá trình chơi Reverb Portrait 9 về Mercuria. Hy vọng sẽ mang lại nhiều kiến thức thú vị cho các bạn. Các bạn cảm nhận như thế nào về Mercuria? Hãy để lại bình luận ở dưới video để mình được biết. Đừng quên like video, share video, subscribe kênh và ấn chuông thông báo để giúp mình có thêm động lực làm video. Hẹn các bạn trong các video tiếp theo trên kênh Pabo. See ya! Let us have a fair fight. I admire your courage. The left. The right. Or this one. Hard skill. Listen. Look. I can't read it. Flash to the armor of the form. Penetrate.
Like cupping the moon in the palm of my hand. The right. This book? Are we really doing this? I am the waves in the ocean and the stars in the sky. Shine. It turns gray. Time to turn the page. No need to look back. We are like-minded. Oh, please. I know how to use it. A simple arcane trick. Keep up the pace. Hold on. Psychiatrist at work. Regaining control of our bodies. Advice from the forest. We share the same dream. This book? Or this one? The right. To a brighter future for everyone. Like a metaphor? Time to turn the page. I admire your courage. Like cupping the moon in the palm of my hand. You can do this, Marcus. The right. Heart scale. I am the waves in the ocean and the stars in the sky. Now it's easier to understand. Now, to preserve this memory in our... You're right on time. I was just about to start my meditation. This written. Messages this way. Please watch your step. Books are everywhere. Welcome. There's no need to knock. I saw you using your today. I'll do my best. To the left. I will remember your sacrifice. The right. Or this one. Regaining control of our Just bodies. think. Gem to the cosmos. I can't believe it. And off my head. Like cupping the moon in the palm of the left. This book? Are we really doing this? I am the waves in the ocean and the stars in the sky. Shine. Like a metaphor? To read. No need to look back. No need to look back. Calm down. The right. A simple arcane trick. I admire your courage. You can do this, Marcus. This'll help. Oh, don't stare at it for too long. Heart scale. And now it's easier to understand. We share the same dream. This book? Or this one? This book? To a brighter future for everyone.
transcribe. To read. Reason, please. Was I helpful, Timekeeper?